Xin chào các bạn. Ở bài học tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn mọi người nha. Là như ở đây đi, mọi người có thể thấy là cái sape này của mình ấy như này nhá. Cái sape của mình này, nhìn cái hình này thôi nhưng nó không phải ở trên Photoshop đâu nha các bạn. Đó là do cho mình làm trong cầm bằng các sape, được chưa? Mình phối hợp các marker path và các đây các path lại với nhau nha, cùng các chỉ số fill. Thì đây cái này nó phụ thuộc vào tư duy và cái sự gọi là sự, nói chung là nó phải làm việc rất là nhiều chúng ta mới có khả năng làm được cái này. Thì đây là tài liệu của một ông anh bên Trung Quốc, ông ấy chia sẻ với mình. Thì đây ví dụ như các bạn có thấy là các chỉ số Boston của mình thì mình cho nó di chuyển như này thì cũng không có gì mà đáng để nói, đúng không? Tuy nhiên con số các Boston như sau, mình sẽ được di chuyển nó như sau nha. Đó, mọi người có thể thấy là cái ô tô này sẽ bị nghiêng cái kiểu như này. Ở những cái bánh xe nó lăn như này thì những cái bài học trước thì mình cũng đã hướng dẫn qua với các bạn rồi. Ok. Nhưng mà trong cái trường hợp này đi thì mọi người có thể thấy cái ô tô của mình nó đang bị nghiêng lên như này và nó vẫn di chuyển được, đúng không? Là vì nó có các hệ số của cái này, nó có cái chỉ số của cái Boston này nó thay đổi, nhưng mà nó lại là cái Boston nó đã bị nó thay đổi theo cái giá trị value, được chưa? Như vậy để làm được cái này chúng ta phải tìm hiểu về cái hàm value nhá. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn với mọi người về tìm hiểu về cái hàm value trên AEA nhá. Ok, ví dụ như trong cái trường hợp mà cái góc quay của cái ô tô này đi, được chưa? Thì chúng ta thể vào property cho nó này. Chúng ta thể vào cây và chọn giá trị là value nhá. Đó. Ví dụ như value bây giờ mình sửa, mình cộng thêm 200 cho nó đi. Đó. Thì ô tô này nó cũng sẽ lập tức sẽ bị thay đổi nhá. Tương đương với góc 200 độ đó nha các bạn. Ví dụ đây mình chỉ còn cho có 100 thôi. Đó, thì mình sẽ được một cái góc ô tô nó sẽ di chuyển như này nhá. Thì đấy là cái giá trị của cái cách chúng ta thêm value và một chỉ số rotation. Tất nhiên chúng ta có thể sửa trực tiếp trên đây được. Nhưng mà mình thì cái giá trị của mình đây thì chúng ta có thể sửa thêm với như này, thêm góc 27 độ thì nó sẽ kết hợp thêm cái value này cộng, đó nó sẽ bằng giá trị value của chúng ta cộng thêm 100. Tức là ví dụ chúng ta muốn cái góc này của mình sẽ quay lên nó sẽ thành 177 nhá. Thì tương đương với góc về thành 177 thành đó. Thì tức là tương đương với cái giá trị chúng ta sửa ở đây sẽ cộng thêm 100 nha. Thì để chúng ta làm nhiều cái vấn đề khác, được chưa? Thì đấy là cái ứng dụng của cái chức năng value nó là như vậy. Ok, tương tự vậy với cái giá trị mà chúng ta viết code cho cái dòng Boston này chẳng hạn. Ví dụ như ở đây mình viết nó là 00 đi. Đó. Thì bạn có thể thấy là lập tức cái ô tô nó sẽ bị bay lên đây nha. Còn khi mà mình sửa thành các giá trị của value đi. Đó, mình sửa value tức là giá trị của hiện tại đi. Thì nó sẽ lại về 940 mới lại đây. Đấy là nó sẽ thành như này nha mọi người. Như trong trường hợp này của chúng ta thì đó, ví dụ như ở đây thì mình đã di chuyển nó về như này nhá. Tiếp theo nữa thì mình sẽ, ví dụ như ở đây mình chỉ để nó 960 thôi. Vì mình đang để code vì vậy mà nó sẽ đang bị ấy thôi. Còn ví dụ như ở đây bây giờ mình sẽ để ở cái chế độ ví dụ như đây mình cho đây góc 1 đi, mình trừ đi 200 đi. Đó. Khi mà cái value 1 trừ đi 200. Ok, mình nhầm. Thì nếu mà để cái giá trị value 1 như này muốn nó không lỗi nữa thì chúng ta buộc phải tạo thêm như này nha. Đó thì lập tức khi đấy chúng ta sẽ được có thể hiểu là ví dụ giá trị value 1 trừ đi 200 và value, được chưa? Tức là mình đang ăn theo cái value của cái thằng 540 này nha. Thì mọi người có thể thấy là cái giá trị value 1 này nó đang là 540 thì trừ đi 200 thì nó đã còn có 340. Đó, đây lại là các chức năng của value thì nó là như vậy nhá. Thì chúng ta có thể đây. Ngoài ra chúng ta có thể thay đổi các giá trị của cái value này chẳng hạn, được chưa? Mình sẽ vào như sau, mình bôi đen đấy nhá. Mình bôi đen hết cái giá trị này, sau đó mình vào property này, mình vào layer này và chọn tiếp vào property này, mình lại chọn Boston này. Đó. Thì cái Boston này mình ví dụ như đây Boston này mình để đây mình quay lại đi, mình chỉ thay mỗi cái dấu value thôi. Được chưa? Mình chỉ thay mỗi cái giá trị cái lệnh value này thôi nha. Mình chỉ cần thay cái lệnh value này thôi. Đây, layer property Boston nha. Khi đấy thì mình vẫn cũng sẽ được lệnh như này nha. Thì mình tương tự vậy thì mình cũng vẫn sẽ có được một cái lệnh nó
Vâng, tiếp theo nữa thì mình có thể sửa cái số 0 này. Số 1 đây, ví dụ như số 1 thì nó chỉ được như này, nhưng mà mình sửa thành số 0 đi chẳng hạn, được chưa? Đó, mình sửa thành số 0 này thì lập tức nó có bị thay đổi là cái góc của chúng ta là cái lấy nó sẽ lấy giá trị 960 trừ đi 200 nha, 976 nha. Như ở đây mình cho là nhờ đấy 1076, ví dụ như đây mình cho còn 960 đi. Đó thì lập tức là nó chỉ còn có đây, nó sẽ còn giá trị của thằng này, được chưa? Bởi vì thứ nhất là cái giá trị value 1 thì nó chỉ ăn theo link theo một thằng thôi. Còn ví dụ như chúng ta phải thêm giá trị Boolean này nữa thì chúng ta mới có thể sửa đổi cái tọa độ xy của cái chỉ số Boolean này theo các lệnh code nha. Thì đấy là cái ý nghĩa của giá trị về Boolean value ở trong các một số code về sửa của trong AI nha.